Trò chơi bắt đầu. Chơi chứ này. Đúng ăn giáp. Lâu quá đây. Rồi. Ủa đúng không? Đúng không? Đúng rồi. Ê, công nhận trò chơi này khó thiệt á, mình không có đúng lần nào luôn. Với kinh nghiệm thắng một lần như mình thì mình sẽ chỉ các bạn chơi trò chơi nhanh tay lẹ mắt hơn nè. Game gì vậy? Bạn hãy lên Relay chọn ngay game nhanh tay lẹ mắt. Game nhanh tay lẹ mắt rất thú vị luôn. Nếu ai không có bạn bè thì lên Relay chơi game nhanh tay lẹ mắt nha. Dựa vào may mắn của bản thân, các bạn hãy chọn những hình giống nhau. Khi các bạn cố gắng ghép đủ khung dọc thì các bạn sẽ là người chiến thắng. Ê, công nhận hay thiệt á.